Bây giờ chúng ta hãy triển khai backpropagation theo thời gian. Và tôi chia chương này thành hai phần. Vì vậy, phần đầu tiên giải thích nền tảng toán học. Và phần thứ hai là cách chuyển đổi toán học thành mã thực tế. Vậy, trước hết, chúng ta hãy xem xét vấn đề này. Vì vậy, chúng ta có cell của mình. Và bạn đã thấy nó thực sự tương đối phức tạp. Và chúng ta phải thiết lập toàn bộ backpropagation. Và điều gì giúp ích một lần nữa, nếu bạn không quá lo lắng về nó, và chỉ cần xem xét gradient descent cũ kỹ tốt, và sau đó chỉ cần làm toán, và hãy cùng nhau làm điều đó. Vậy ý tưởng của gradient descent là gì? Và nếu bạn không biết chi tiết, tôi sẽ giới thiệu đến các bài giảng trước đó của mình, nơi tôi giải thích chi tiết hơn về gradient descent. Ví dụ, bạn xem bài giảng A và N từ đầu. Nhưng tôi vẫn muốn giải thích một chút về ý tưởng tổng thể. Vì vậy, chúng ta có hàm loss L. Và hàm loss, trong trường hợp của chúng ta, là sự khác biệt giữa các dự đoán y mũ và dữ liệu thực tế y mà chúng ta sử dụng để huấn luyện. Vì vậy, chúng ta tính toán sự khác biệt, và đây là hàm loss của chúng ta. Và hàm loss phụ thuộc vào tất cả các learnable khác nhau. Hãy gọi chúng là M, và hãy chọn một learnable cụ thể MJ vì hàm loss có tính đa chiều cao. Vì vậy, nó rất phức tạp và chúng ta không thể chỉ vẽ biểu đồ này. Vì vậy, do đó, hãy nói rằng chúng ta chỉ xem xét sự thay đổi của hàm loss đối với một learnable cụ thể MJ. Và sau đó gradient descent cung cấp cho chúng ta phương trình này. Phương trình này cho biết sự thay đổi của learnable delta MJ tỷ lệ thuận với gradient của hàm loss và gradient đối với learnable tương ứng. Vì vậy, tôi cũng muốn minh họa điều này. Vì vậy, nếu gradient âm, nó chỉ đi xuống trong hàm loss ở đây. Vì vậy, giá trị mới của MJ lớn hơn giá trị trước đó. Vì vậy, sự thay đổi là dương. Và nếu hàm loss, nếu gradient đi lên, thì sự thay đổi là âm để nó tự động đi đến một điểm tối thiểu. Và lý tưởng nhất, đây là một điểm tối thiểu toàn cục. Và chúng ta đã thảo luận tất cả những vấn đề này. Làm thế nào về nguyên tắc chúng ta cũng có thể bị mắc kẹt ở một điểm tối thiểu cục bộ trong bài giảng A và N từ đầu. Nhưng bây giờ, hãy nói, được rồi, chúng ta có phương pháp này, gradient descent, và chúng ta có hàm loss của mình. Và tất nhiên, chúng ta phải định nghĩa hàm loss. Và bất kể hàm loss là gì, chúng ta phải tính toán gradient của hàm loss đạo hàm đối với learnable tương ứng. Và tất nhiên, chúng ta phải làm điều này cho tất cả các learnable. Vì vậy, trong trường hợp của chúng ta, hàm loss chỉ là sự khác biệt giữa y mũ và y. Nhưng về nguyên tắc, đối với những người hiểu về vật lý, hàm loss có thể là bất kỳ số hạng nào, là một số hạng hành động. Về nguyên tắc, nếu bạn muốn, bạn chỉ cần giảm thiểu một tập hợp. Các số hạng có thể nói, đưa ra một số ràng buộc. Về nguyên tắc, nó tương đương với Lagrangian. Trong trường hợp của chúng ta, nó khá đơn giản. Vì vậy, đây chỉ là một hàm loss. Chúng ta có sự khác biệt giữa y mũ và y, và sự khác biệt đây này, tất nhiên, là một hàm của tất cả các learnable khác nhau này. Và trong trường hợp của chúng ta, nó khá nhiều. Vì vậy, chúng ta có 12 learnable trong cell LSTM tiêu chuẩn của chúng ta. Và như bạn đã thấy trong chương trước, cell của chúng ta không có y mũ làm đầu ra trực tiếp. Vì vậy, y mũ sẽ được chuyển đến một lớp dense và lớp dense chuyển đổi vector trạng thái H thành một vector với y mũ. Vì vậy, sự thay đổi đai của chúng ta không đi trực tiếp vào cell LSTM. Nó đi vào lớp dense của chúng ta. Và chúng ta cũng đã tạo ra lớp dense này trong bài giảng trước. Vì vậy, ở đây, tôi cũng sẽ giới thiệu đến bài giảng A và N từ đầu, nơi chúng ta tạo ra lớp dense với phần forward,
phương pháp forward và phương pháp backward, và nơi nó cũng tạo ra các đầu vào là các đạo hàm. Vì vậy, phần này đã hoàn thành. Vì vậy, chúng ta chỉ cần sử dụng lớp dense, phần backpropagation. Vì vậy, phần backward của lớp dense nhận đây làm đầu vào. Vì vậy, đó sẽ là giá trị D trong lớp dense. Dựa trên các giá trị D, nó sẽ tạo ra các đầu vào D, là tích của đạo hàm bên trong bạn có trong lớp dense với đạo hàm bên ngoài đây. Vì vậy, đây đã là tích của những đạo hàm đó. Và đây sẽ là đầu vào cho bài hát LSTM của chúng ta. Và bây giờ, chúng ta có tất cả các cổng khác nhau này, cổng quên, cổng vào, cổng ra và mà tôi vừa gọi là Z gạch ngang. Và chúng ta có rất nhiều learnable. Bây giờ chúng ta phải xem xét phương trình. Vậy tất cả các learnable phụ thuộc lẫn nhau như thế nào? Vì vậy, đó là đường mòn, có thể nói, của các đạo hàm. Nó đi vào cell LSTM của chúng ta như thế nào? Và bây giờ chúng ta hãy xem xét bản thân cell LSTM của chúng ta. Và chúng ta hãy bắt đầu với cổng quên, được đánh dấu màu vàng ở đây. Vì vậy, tôi sẽ làm điều này cho mọi cổng, để bạn thực sự thấy thông tin đến từ đâu. Vậy phản hồi đi từ HD đến đâu? Qua các cổng khác nhau, và trong trường hợp của chúng ta, đó là cổng quên. Vì vậy, chúng ta bắt đầu ở đây, ở phần forward. Nó đi qua hàm sigmoid của chúng ta sẽ được nhân với CT. Sau đó cũng sẽ có thứ gì đó được thêm vào. Điều này không quan trọng đối với đạo hàm. Và sau đó nó tạo ra CT. Và nó cũng tạo ra một đầu ra cho cổng đầu ra. Và sau đó, cuối cùng là HT. Và một lần nữa, sự thay đổi đối với phản hồi mà chúng ta nhận được từ hàm loss thực sự đi qua lớp dense trước. Và một lớp dense tạo ra các đầu vào dưới dạng đầu ra. Và đây là đạo hàm chúng ta phải sử dụng và nhân của tất cả các đạo hàm bên trong cell của chúng ta ở đây. Vì vậy, sau đó chúng ta phải tính toán H. Sẽ thay đổi như một hàm của learnable. Vậy, chúng ta hãy bắt đầu với U. Vì vậy, với learnable U trong cổng quên. Vì vậy, do đó, chúng ta chỉ phải áp dụng quy tắc chuỗi. Vì vậy, chúng ta chỉ cần tính đạo hàm bên ngoài. Và nếu chúng ta chỉ xem xét phương trình ở đây, trước hết, bản thân DHT thực sự đã được đưa ra. Bởi các giá trị D mà chúng ta nhận được từ lớp dense. Vì vậy, chúng ta chỉ nhận đầu vào cụ thể này từ lớp dense. Nhưng sau đó chúng ta phải đến phương trình này, cách H phụ thuộc vào CT, bởi vì CT phụ thuộc vào FT và FT phụ thuộc vào UF. Vì vậy chúng ta phải quay lại, và chúng ta phải bắt đầu với đạo hàm bên ngoài của tangents hyperbolicus. Vì vậy, DH tangents hyperbolicus nhân với DH tại tangents hyperbolicus, DCT, vì chúng ta có FT và CT. Vậy các đạo hàm là gì? Vì vậy, đạo hàm đầu tiên là đạo hàm bên ngoài của tangents hyperbolicus. Và sau đó chúng ta nhân điều này với đạo hàm bên trong. Và đây là những gì chúng ta đã làm trong phần backward. Vì vậy, DHT là đạo hàm bên ngoài. Và trong phần backward, chúng ta có một cộng với bình phương đầu vào, đó là đạo hàm của tangents hyperbolic. Vì vậy, chúng ta nhân điều này với đạo hàm bên trong. Chúng ta có tangents hyperbolic. Và tích là các đầu vào D. Vì vậy, đây đã là phần này ở đây. Và HT. Nếu chúng ta tính đạo hàm đối với UF, thì hằng số là OT. Vì vậy, chúng ta cũng phải nhân điều này với OT. Và đó là những gì chúng ta sẽ làm ở bước tiếp theo. Vì vậy, chúng ta lấy đạo hàm là đầu ra ở đây và nhân nó với OT. Và nó là một phép nhân theo phần tử, vì nó là một phép nhân theo phần tử trong phần forward. Đó là lý do tại sao chúng ta sử dụng NP nhân và chúng ta không sử dụng NP dot. Vì vậy, bước tiếp theo là đạo hàm đối với FT.
Vì vậy, đó là DCT-DFT, và đó là DT-1. Không phụ thuộc vào learnable of, nên chúng ta cũng nhân điều này với CT-1. Vì vậy đây chỉ là CT-1. Vì vậy chúng ta chỉ cần lấy đạo hàm bạn nhận được ở đây là tích của tất cả những đạo hàm đó ở đây, và nhân nó với CT-1. Vì vậy đây là những gì bạn thấy ở đây. Sau đó, chúng ta có tất cả những đạo hàm đó ở đây rồi. Vì vậy đây là phần này. Sau đó, chúng ta tiếp tục với đạo hàm của chính FT. Và FT tất nhiên là một hàm của sigma. Vì vậy, chúng ta phải tính đạo hàm bên ngoài của sigma nhân với đạo hàm bên trong. Và theo cùng một cách mà chúng ta đã làm với tangents hyperbolicus, chúng ta làm điều này với hàm sigmoid. Vì vậy, chúng ta có đạo hàm bên ngoài, và sau đó chúng ta nhân điều này với đạo hàm bên trong, và điều đó cung cấp cho chúng ta các đầu vào D. Ngoài ra, ở đây, vì trong phần forward, chúng ta luôn có các giá trị đầu vào khác nhau cho hàm tangents hyperbolicus và hàm sigmoid. Chúng ta đã có các trường hợp khác nhau này. Đối với trường hợp này, chúng ta có. Vì vậy, đối với mọi điểm thời gian, chúng ta có một trường hợp trong đó chúng ta có đầu ra, và chúng ta sử dụng đầu ra để tính các đạo hàm trong phương pháp backward. Vì vậy, do đó, chúng ta có thê ở đây, và chúng ta có thê ở đây để chúng ta có. Vì vậy chúng ta nhân đạo hàm bên trong, thực sự tương ứng với điểm thời gian thê. Vì vậy, chúng ta có đạo hàm bên ngoài, mà chúng ta có ở đây, nhân điều này với đạo hàm bên trong của sigmoid. Vì vậy, chúng ta vừa thực hiện phép nhân của tất cả các số hạng này. Và đây là đầu ra ở đây. Vì vậy, đây là tích, một lần nữa, của tất cả các đạo hàm này. Và bây giờ, cuối cùng, chúng ta tính đạo hàm bên trong cuối cùng, đó là D sigma dot. Cho chúng ta một xt, nên chúng ta chỉ cần nhân điều này với xt, lần này nó là np dot, vì nó thực sự là một tích ma trận thực tế. Và sau đó chúng ta biết sự thay đổi của of là gì, nên chúng ta chỉ nói of cộng với tất cả các đạo hàm. Tại sao nó là cộng? Vì chúng ta vẫn còn một cell. Lấy thông tin từ tất cả các điểm thời gian. Vì vậy, bất cứ phản hồi nào, tất cả các điểm thời gian đều góp phần vào sự thay đổi của U. Nó có thể dương trong một số thời điểm, nó có thể âm trong một số điểm thời gian. Nhưng nhìn chung, nó chỉ cộng tất cả các giá trị đó lại với nhau. Vì vậy, đó là backpropagation cho UF. Nó hoạt động như thế nào cho tất cả các learnable khác? Một khi chúng ta có tất cả các đạo hàm bên ngoài này, và ví dụ, nếu bạn muốn chuyển sang WF, chúng ta thực sự có thể giữ tất cả mã mà chúng ta đã có ở đây, bởi vì sự khác biệt duy nhất là đạo hàm bên trong ở cuối cùng. Vì vậy, chúng ta có tất cả những giá trị đó ở đây, đó là D sigma F. Và bây giờ chúng ta chỉ cần nhân điều này với đạo hàm bên trong cuối cùng, điều này cung cấp cho chúng ta HT-1. Vì vậy, chúng ta chỉ nhân điều này với HT-1. Chỉ cần đảm bảo rằng các hình dạng hoạt động. Vì vậy, trong trường hợp này, chúng ta phải chuyển đổi nó. Và một lần nữa, đối với mọi điểm thời gian, các đạo hàm đều góp phần vào learnable, đó là WF trong trường hợp này. Và sau đó bạn làm tương tự đối với độ lệch, nhưng đạo hàm bên trong chỉ cung cấp cho bạn cộng 1. Vì vậy, chúng ta chỉ có thể cộng các đạo hàm bạn nhận được trực tiếp từ sigmoid. Và đây về cơ bản là đường mòn đi qua cổng quên. Và sau đó chúng ta có tất cả các đạo hàm cho các learnable trong F. Vì vậy, chúng ta hãy đến cổng vào. Cũng ở đây, tôi muốn làm nổi bật điều này bằng màu vàng để bạn thực sự thấy cách backpropagation đi qua cell LSTM của chúng ta. Vậy nó hoạt động như thế nào? Về nguyên tắc, đó là ý tưởng tương tự. Vì vậy, không có sự khác biệt. Vì vậy, bây giờ chúng ta chỉ tính đạo hàm đối với UI. Và chúng ta có các đạo hàm ở đây, được đánh dấu màu xanh lam,
vì chúng ta phải đi qua tangent hyperbolic trước. Vì vậy, bây giờ chúng ta tính đạo hàm đối với y thê vì y thê chứa UI. Vì vậy, nó là DC, y thê, và nó là hằng số đối với C gạch ngang. Vì vậy, chúng ta nhân đạo hàm mà chúng ta có ở đây với C gạch ngang. Và một lần nữa, chúng ta nhân điều này theo phần tử vì nó đã được tạo ra theo phần tử trong phần for. Và sau đó chúng ta nhân điều này với đạo hàm từ sigmoid. Và một lần nữa với đạo hàm bên trong cuối cùng, điều đó cung cấp cho chúng ta một xt. Và một lần nữa, tất cả các điểm thời gian đều góp phần vào đạo hàm. Đối với VKI, cấu trúc cũng giống nhau. Sự khác biệt chỉ là chúng ta có một HT-1 ở cuối. Và một lần nữa, đối với độ lệch, các đạo hàm cho chúng ta một. Vì vậy, chúng ta chỉ cộng các đạo hàm cuối cùng. Nó hơi khác một chút bây giờ đối với UO, vì bây giờ chúng ta phải tính đạo hàm đối với OT, do đó cộng đầu ra. Vì vậy, do đó, tangent hyperbolicus mà chúng ta có ở đây trong HT là hằng số đối với UO, WO và BO. Vì vậy, chúng ta phải tính HDO. Nhưng sau đó nhân điều này với tangent hyperbolic CT, đó là đầu ra. Vì vậy, chúng ta có các giá trị DHT. Sau đó chúng ta phải tính đạo hàm này ở đây. Vì vậy, đó là DHT. Nhưng sau đó nhân điều này với đầu ra từ tangent hyperbolic ở đây. Và sau đó chúng ta chuyển nó sang sigmoid. Bởi vì DH do thực sự là đạo hàm bên ngoài của sigmoid. Vì vậy, chúng ta trực tiếp chuyển nó đến sigmoid. Và sau đó chúng ta tính đạo hàm do D sigma. Và đạo hàm bên trong này nhân với đạo hàm bên trong cuối cùng D sigma, DUO. Và điều này cung cấp cho chúng ta xt. Vì vậy, chúng ta có đạo hàm bên ngoài, đạo hàm bên trong của sigmoid rồi. Chúng ta có tích của phần này, chúng ta chỉ cần nhân điều này với xt. Và sau đó nó hoàn toàn tương đương với WO và cũng đối với BO. Được rồi, vậy, gần như là vậy. Tất nhiên, chúng ta cũng phải làm điều này cho C gạch ngang. Một lần nữa, chúng ta chỉ làm theo các đạo hàm. Vì vậy, C gạch ngang là CT là một hàm của C gạch ngang. Vì vậy, chúng ta phải lấy các đạo hàm này từ tangent hyperbolic, vì chúng ta có trước đó sau đó là thời gian đạo hàm bên trong. Lần đạo hàm của C gạch ngang. C gạch ngang được nhân với y thê. Vì vậy, chúng ta phải nhân điều này với y thê theo phần tử. Và sau đó đạo hàm bên trong của tangent hyperbolic là thời gian xt. Và đối với WT, nó là thời gian HT-1. Và đối với độ lệch, nó chỉ cộng đạo hàm cuối cùng vì đạo hàm bên trong, do đó, đạo hàm trong cùng chỉ cung cấp cho chúng ta một. Được rồi, vì vậy bây giờ chúng ta có các đạo hàm của tất cả các learnable. Nhưng chúng ta vẫn phải tính đạo hàm của H, vậy H thực sự thay đổi như thế nào theo thời gian? Bởi vì hãy nhớ rằng, DHT là một đối số đầu vào ngay từ đầu. Vì vậy, chúng ta phải tính DHT. Và nếu bạn nhìn vào cell của chúng ta thực sự phải xem xét hai số hạng. Vì vậy, số hạng đầu tiên đến từ cell trước đó. Vì vậy, đây thực sự là cách HT thay đổi so với HT-1. Và đây là phần này ở đây. Vì vậy, nơi chúng ta có các đạo hàm từ các learnable,
Vì vậy, chúng ta phải nhân điều này với các learnable được kết nối với HT-1. Vì vậy, đây thực sự là thông tin từ cell trước đó. Nhưng đây là các đạo hàm bên trong. Chúng ta cũng phải nhân điều này với các đạo hàm bên ngoài, và chúng ta đã có tất cả các đạo hàm bên ngoài này rồi. Vì vậy, đây là THT. Nó thay đổi như thế nào so với thông tin của cell trước đó? Nhưng có một số thông tin bị thiếu. Đó là thông tin của HT hiện tại, bắt nguồn trực tiếp từ hàm loss. Vì vậy, chúng ta cũng phải tính hoặc thêm sự thay đổi từ hàm loss. Hãy nhớ hàm loss là gì. Vì vậy, chúng ta không có đầu ra trực tiếp từ hàm loss. Chúng ta nhận được nó từ các đầu vào. Từ lớp dense, đó sẽ là giá trị D. Vì vậy, đây là đạo hàm bên ngoài. Vì vậy, đây là thông tin trực tiếp từ hàm loss. Điều này tất nhiên cũng có ý nghĩa, bởi vì để điều chỉnh trọng số, tất nhiên, chúng ta cần phản hồi từ mọi delta y cho mọi điểm thời gian. Và sau đó chúng ta kết hợp thông tin với sự thay đổi từ cell trước đó. Vì vậy, chúng ta cũng tính cách HT thay đổi. Và bởi vì nó cũng đã được nhân với tất cả các learnable. Vì vậy CT, về nguyên tắc, chúng ta cũng có thể tính sự thay đổi của CT, nhưng CT không phải là một learnable. Vậy, đó là toán học. Và bây giờ toán học đã hoàn thành. Và ở bước tiếp theo, chúng ta chỉ muốn chuyển đổi toán học thành mã thực tế để chúng ta có phần back prorogation của mình, phương pháp backward của mình. Và sau đó chúng ta cũng muốn kiểm tra điều này. Vì vậy toán học đã hoàn thành, và bây giờ chúng ta phải chuyển nó thành mã. Đó là những gì tôi sẽ làm trong phần thứ 2 của chương cụ thể này.